Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bạn cùng phòng mua một cái gõ mõ, mỗi đêm khuya đều gõ không ngừng. Tôi không nhịn được đã đăng lên mạng để than vãn. Lại có người trả lời tôi, nói rằng đây là ma quái đang tìm người thay thế. Ban đầu tôi không tin. Nhưng không đến 2 ngày, một người bạn cùng phòng của tôi đã mất tích. Nửa đêm tôi đang ngủ say. Đột nhiên một tiếng ồn làm tôi thức giấc. Tôi ngẩng đầu nhìn một cái. Hóa ra là Thanh Thanh đang gõ cái gõ mõ của cô ấy. Đây đã là ngày thứ 10 liên tiếp gõ mõ. Tôi gần như bị cô ấy làm cho tinh thần suy sụp. Lẽ ra tôi định đứng dậy ngừng lại cho Thanh Thanh. Nhưng nghĩ đến hai người bạn cùng phòng khác không nói gì. Tôi nghĩ thôi kệ đi. Tuy nhiên tôi vẫn không nhịn được, đã đăng hành động kỳ quái của Thanh Thanh lên mạng. Chỉ sau vài phút bài đăng vừa được gửi đi, đã có mấy người dùng trả lời tôi. Tôi thấy bạn cùng phòng này chắc là đã nhìn thấu cuộc đời. Chuẩn bị xuất ra rồi. Cái tật xấu gì thế này, các bạn sao có thể chịu đựng anh ta lâu vậy? Tôi mà là bạn, chắc chắn sẽ bước lên cho anh ta một cái tát. Bạn cùng phòng của bạn chắc có lòng hướng thiện. Nhưng mà trong ký túc xá mà gõ như vậy thật sự không hợp lý. Bạn có thể bảo cô ấy mua cái một ngư điện tử vừa có thể tích đức, mà lại không làm phiền các bạn cùng phòng. Lúc tôi đang lơ đãng lướt xem các bình luận của cư dân mạng, bỗng nhiên thấy một người bình luận, cô ấy có phải đang gõ một cái gõ mõ đỏ không? Đây không phải là tích đức đâu. Đây là đang tìm người thay thế đấy. Thấy thông tin này tôi rất tức giận. Đã thấy phiền rồi, lại còn có người dọa người khác. Vậy là tôi nhấn vào thông tin của người này, xem thử hắn ta là người thế nào. Sau khi nhấn vào, trang chủ của anh ta giới thiệu là có thể giải quyết tất cả vấn đề không khoa học. Vấn đề siêu thực. Một lần xem giúp chỉ cần 999 tệ, hóa ra là kẻ lừa đảo. Sau đó tôi quay lại bài đăng chuẩn bị mắng anh ta một trận. Kéo xuống dưới thì phát hiện phía dưới của tên lừa đảo này lại có rất nhiều bình luận. Anh đúng là quá vô đạo đức. Cả những cô gái mới vào đại học cũng bị. Cô gái à, đừng tin anh ta. Anh ta chuyên chọn những người như các em chưa trải sự đời để lừa đảo. Tôi tưởng rằng tên lừa đảo này sẽ ra giải thích một chút. Không ngờ anh ta lại trực tiếp tìm tôi qua trò chuyện. Để giải thích rõ ràng, tôi không phải là kẻ lừa đảo. Bạn cùng phòng của bạn có phải gần đây luôn mặc một bộ vớ đen dài, ngày nắng 30-40 độ cũng mặc hàng ngày. Sau khi xem xong nội dung người này gửi, lưng tôi bắt đầu có cảm giác lạnh. Những gì anh ta nói đều đúng, vì Thanh Thanh thật sự ngày nào cũng đi đôi vớ đen dài. Và dù trời nóng thế nào, cô ấy không bao giờ tháo ra, ngay cả khi ngủ cũng đeo. Mấy hôm trước tôi còn hỏi cô ấy có thấy nóng không, nhưng cô ấy chỉ nhìn tôi rồi cười một cách u ám. Nghĩ đến đây tôi vội vàng trả lời thầy. Tôi tin những gì thầy nói rồi, phải làm sao để giải quyết. Chưa nói đến chuyện tiền. Tôi thấy tần suất gõ mõ của bạn cùng phòng. Mấy ngày này các bạn chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng tình huống này tôi cũng không biết phải xử lý như thế nào. Sau khi thấy phản hồi của thầy, tôi cảm thấy lạnh người. Thầy đang đùa đấy à? Không phải thầy bảo có thể giải quyết mọi vấn đề không khoa học, siêu thực sao? Đừng vội, đừng vội. Đây là lần đầu tôi gặp phải chuyện này. Trước đây cũng chỉ nghe sư phụ kể. Vì vậy, tôi mới biết chuyện bạn cùng phòng gõ mõ là sao. Nhưng cách giải quyết thế nào? Tôi cần phải đi tìm sư phụ một chuyến. Vậy bạn và bạn cùng phòng tôi phải làm sao? Không phải thầy vừa bảo có nguy hiểm sao? Nếu phải đợi thầy về thì chẳng phải đã quá muộn rồi sao? Không sao, chỉ cần nhớ rằng từ 12 giờ đêm nay trở đi, bạn và bạn cùng phòng đừng rời giường. Như vậy các bạn sẽ không gặp nguy hiểm. Chỉ cần hôm nay các bạn an toàn qua đêm, ngày mai tôi sẽ quay lại giúp bạn giải quyết. Nói xong câu này, thầy đã thoát khỏi mạng, không còn trả lời tôi nữa. Lúc này tôi rối bời. Nhìn đồng hồ, không biết từ lúc nào đã là 11 giờ rưỡi rồi. Sau đó tôi nhìn xung quanh, may là mọi người đều đã lên giường. Chỉ có Thanh Thanh vẫn gõ mõ không ngừng. Giây tiếp theo, Thanh Thanh dường như thấy tôi đang nhìn cô ấy, bỗng nhiên cười một cách ghê rợn về phía tôi. Tôi hoảng sợ lập tức rụt đầu vào chăn. Thật sự quá đáng sợ. Sau đó tôi tự an ủi mình là không sao. Thầy đã nói miễn là không xuống giường sẽ không gặp nguy hiểm. Nhưng ngay sau đó tôi lại toát mồ hôi lạnh.
Nếu các bạn cùng phòng khác xuống giường đi vệ sinh thì sao? Không được, tôi phải nhanh chóng nói cho các bạn cùng phòng khác biết. Sau đó tôi gửi một tin nhắn cho bạn cùng phòng thân nhất của tôi. Bạn đã ngủ chưa, Lý Tĩnh? Không thể ngủ được. Thanh Thanh cứ gõ gõ mõ mãi. Tôi sắp phát điên vì tiếng ồn rồi. Nghe này, tiếng gõ càng lúc càng to. Sau khi đọc tin nhắn của Lý Tĩnh, tôi đột nhiên trợn tròn mắt. Chẳng phải Thanh Thanh đã không gõ nữa từ mười mấy phút trước sao? Bây giờ đã không còn tiếng động nào. Vậy thì tiếng mà Lý Tĩnh nghe thấy là gì? Nghĩ đến đây tôi lập tức gửi tin nhắn cho Lý Tĩnh. Từ giờ trở đi, dù nghe thấy gì cũng đừng gửi tin nhắn, có tiếng động thì càng đừng xuống giường. Lý Tĩnh dường như không hiểu. Trả lời tại sao vậy? Mình còn định xuống bảo Thanh Thanh đừng gõ nữa. Cô ấy thực sự quá ồn ào, không thể giải thích chi tiết. Nhưng Thanh Thanh có vấn đề. Từ giờ trở đi, đừng xuống giường. Sau khi gửi tin nhắn cho Lý Tĩnh, tôi tiếp tục gửi tin nhắn cho hai bạn cùng phòng còn lại. Tin nhắn: chị em, từ giờ trở đi, đừng tạo ra tiếng động, cũng đừng xuống giường. Tô Thục Phân dường như cũng cảm nhận được điều gì đó, ngay lập tức hỏi trả lời tôi, có phải Thanh Thanh gặp vấn đề gì không? Cảm giác cô ấy ngày càng kỳ lạ. Tôi cũng không biết giải thích thế nào. Chỉ trả lời Tô Thục Phân. Tôi cũng không rõ cụ thể chuyện gì. Chỉ cần đừng xuống giường. Mọi chuyện sáng mai nói. Sau khi trò chuyện với Tô Thục Phân, tôi chuyển sang hộp thoại với một bạn cùng phòng khác. Nhưng anh ấy vẫn không trả lời tôi. Sau đó tôi gửi thêm 2-3 tin nữa. Nhưng vẫn không nhận được phản hồi. Lúc này trái tim tôi như bị treo lên. Bạn cùng phòng đó tên là Thái Thanh. Trước đây cô ấy và Thanh Thanh khá thân thiết. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy người lạnh toát. Chẳng lẽ Thái Thanh đã gặp nạn rồi sao? Trong lúc hoảng loạn, điện thoại tôi bỗng rung lên. Tôi nhìn vào, là thầy vừa mới thoát mạng. Các bạn ở tầng các bạn có thấy người nhảy lầu không? Nhìn thấy nội dung thầy gửi, mặt tôi lập tức tái nhợt. Vì mới đây, tầng của chúng tôi đúng là có một cô gái nhảy lầu tự tử. Tôi vội vàng gửi lại cho thầy, có lẽ là vào tuần trước. Có một cô gái không biết vì lý do gì mà nhảy lầu tự vẫn. Trường học đã phong tỏa thông tin, phát thông báo nói là do cô ấy có bệnh tâm thần. Không có gì lạ. Bạn cùng phòng của cậu chắc chắn bị quái vật nhập. Bây giờ tình hình là như thế này. Cô gái nhảy lầu này do oán khí quá nặng, đã biến thành ma quái, cuốn lấy các cậu. Cô ta muốn các cậu làm bạn đồng hành dưới âm phủ. Vậy giờ phải làm sao? Tôi vừa mới hỏi thầy tôi rồi. Hắn nói nếu sau 12 giờ khuya, bạn cùng phòng cậu vẫn ngồi dưới đánh chùm gỗ, thì tối mai sẽ là ngày mà các cậu phải thay thế cho ma quái. Vậy chẳng phải là ngày mai chúng ta chắc chắn bị tấn công rồi sao? Không được, tôi phải gọi bạn cùng phòng trốn đi. Trốn không được đâu. Các cậu không thể thoát ra khỏi ký túc xá này đâu. Nếu không tin thì thử xem. Lúc này, ngoài tôi và những người trong ký túc xá của các cậu sẽ không liên lạc được với ai khác. Đọc đến đây tôi sợ đến mức gần như sắp tè ra quần. Vội vàng thử gửi tin nhắn cho gia đình. Gửi đại 2 chữ rồi gửi đi. Ngay lập tức xuất hiện dấu chấm than màu đỏ. Sau đó tôi lại vội vàng liên lạc với các bạn học cũ. Bạn học cấp 3, cấp 2, nhưng kết quả vẫn toàn dấu chấm than đỏ. Cậu đừng thử nữa. Bây giờ không chỉ cậu không thể liên lạc với thế giới bên ngoài, mà cả ngày mai, thế giới bên ngoài sẽ tạm thời quên mất các cậu. Có nghĩa là bây giờ đã hình thành một không gian biệt lập. Ký túc xá của các cậu chính là một chiếc lồng giam. Xung quanh yên tĩnh chết chóc. Lông gáy tôi dựng hết cả lên. Cảm giác tuyệt vọng hiện giờ không ngừng dâng lên trong lòng tôi. Thấy tôi không nói gì, sợ tôi bị dọa ngốc, vội vã an ủi tôi, đừng sợ. Cậu chỉ cần nghe theo tôi. Đêm nay các cậu đừng xuống giường, sẽ không sao đâu. Và còn nữa, cậu phải chú ý xem có ai xuống giường không. Lúc này đầu óc tôi đã ngừng hoạt động. Trong cơn sợ hãi tột độ, chỉ biết như cứu cánh, liên tục cầu xin thầy tôi. Thầy, cứu chúng tôi với. Đừng lo lắng. Tôi không phải đã nói rồi sao? Đêm nay các cậu sẽ không sao đâu. Hơn nữa, tôi và thầy tôi đã đang trên đường quay lại. Ngày mai sẽ giải quyết xong chuyện này. Nói xong thì lại cắt máy. Tôi ngay lập tức chìm vào bóng tối và sự tuyệt vọng.
Cả người tôi không ngừng run rẩy. Và cảm giác như có một đôi mắt đang dán chặt vào lưng tôi. Đột nhiên có một tiếng động nhỏ nhặt kéo tôi trở lại thực tại. Tiếng động này gần rồi lại xa, là tiếng bước chân lộn xộn. Không tốt, có người xuống giường rồi. Nhớ là thầy Tạng dạy, nếu có ai xuống giường, phải nhớ rõ người đó là ai, và tuyệt đối không được nhìn thẳng vào mắt họ. Khi tôi chuẩn bị mở mắt nhìn thử là ai, một giọng nói bỗng vang lên, có ai chưa ngủ không? Là Thái Thanh, quả nhiên cô ấy đã gặp chuyện rồi. Theo hướng âm thanh, cô ấy đang ở dưới. Ai là người giỏi? Tôi cần kính. Ai có thể xuống đưa tôi cặp kính? Hạ Niệm, cậu tỉnh rồi sao? Cậu có thể giúp tôi lấy kính được không? Nghe thấy Tiểu Thanh gọi tôi hoảng sợ đến mức tim muốn nhảy ra khỏi cổ họng. Ngay lập tức, mắt tôi bắt đầu tối sầm và tôi ngất đi. Không biết qua bao lâu, tôi bỗng tỉnh dậy. Lấy điện thoại xem giờ. Mồ hôi lạnh lập tức ướt đẫm lưng tôi. Tại sao bây giờ đã là 6 giờ tối ngày hôm sau rồi? Tôi tuyệt đối không thể ngủ lâu đến như vậy. Lúc này, điện thoại của tôi bắt đầu nhận được vài tin nhắn. Xem qua, đều là tin nhắn từ bạn cùng phòng. Hạ Niệm, sao vậy? Tôi vừa tỉnh dậy và đã là 6 giờ tối rồi. Hạ Niệm, cậu tỉnh chưa? Cậu đã ngủ gần 20 tiếng rồi. Hạ Niệm, cậu tỉnh chưa? Thái Thanh của thật có vấn đề. Tôi vừa tỉnh dậy và đã là 6 giờ tối rồi. Giờ chúng ta phải làm sao? Tôi nhìn màn hình, với những dòng chữ liên tục hiện lên. Lúc đó tôi không biết có nên trả lời họ không. Tối qua tôi chỉ thấy Thái Thanh xuống giường. Mấy người khác có xuống giường không? Vì tôi đột ngột ngất đi, nên cũng không rõ. Mấy bạn cùng phòng khác có bị quái vật điều khiển không? Khi tôi đang không biết phải làm sao, thì tin nhắn của thầy bỗng nhiên hiện lên. Trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy như thấy được ánh sáng. Ta đã đến trước ký túc xá của các người. Nhưng ký túc xá đã bị bao phủ bởi một lớp khí chết, biến thành nơi ma quái vây kín. Tôi không tìm thấy cửa vào của ký túc xá các người. Thầy, nhất định phải cứu tôi ra ngoài. Trước khi đến, tôi đã tính toán. Với tốc độ nhẹ nhàng như vậy, việc quái vật bao phủ không thể nhanh như thế. Và hơn nữa, muốn hình thành một bức tường có thể bao phủ ký túc xá này, cần rất nhiều khí chết. Trừ khi sau khi nói xong câu này, đại sư im lặng một lúc. Đại sư trừ khi sao? Trừ khi có ai đó sẵn sàng hy sinh tính mạng của mình, giúp nhanh chóng hoàn thành việc tạo tường. Theo tình hình hiện tại mà nói, ký túc xá của các bạn ít nhất có một người không còn sống nữa. Vậy ý của bạn là bây giờ ký túc xá của chúng ta có thể tất cả đều không phải là người sống, đúng? Đúng là như vậy. Vậy tôi phải làm sao tiếp theo? Đại sư nhất định phải cứu tôi. Không có gì bất ngờ, tiếp theo Thanh Thanh sẽ cứu các người sống sót trong ký túc xá. Tuy nhiên trước khi cậu ấy hành động, bạn vẫn nên an toàn. Tuy nhiên bạn không nên ở lại trên giường nữa. Vì sau một đêm qua của kẻ đê tiện, giờ giường của các bạn chắc chắn đã đầy khí chết. Tôi không ở trên giường nữa. Vậy tôi có thể đi đâu? Thanh Thanh họ đang ở dưới kia. Tôi xuống đó liệu có bị cắt đứt ngay không? Như vậy, tôi bây giờ sẽ nói cho bạn một phương pháp bảo mạng. Bạn phải tìm một tờ giấy trắng, viết lên đó sinh thần bát tự của Thanh Thanh. Mặt sau viết sinh thần bát tự của bạn. Cuối cùng, dưới bát tự của hai người vẽ một bóng dâm. Hai hình này có sự phân cách giữa âm dương. Khi gặp nguy hiểm sẽ cứu được mạng của bạn. Sau đó cầm bức họa bảo mạng này. Bạn phải dùng tốc độ nhanh nhất ra ngoài ban công chờ chúng tôi. Ban công là nơi gần thế giới bên ngoài nhất. Vậy chúng tôi có thể dùng tốc độ nhanh nhất phá tường quỷ để cứu bạn. Sau khi nói chuyện với đại sư, tôi nhanh chóng xuống giường. Lúc này Thanh Thanh vẫn đang gõ mõ gỗ. Cái Thái Thanh cũng đang ở bên cạnh cậu ấy. Cả hai người trông rất kinh khủng, tôi không dám nhìn lâu. Đi đến bàn, cầm giấy bút rồi đi về ban công. Khi tôi chuẩn bị khóa cửa ban công, bạn cùng phòng xuất hiện trước mặt tôi. Dưới đây bạn cầm giấy bút đi ban công làm gì? Tôi cố nuốt nước bọt.
Cố gắng giữ bình tĩnh, nói nhỏ với giọng thấp. Có một bài tập chưa làm xong, tôi bị tiêu chảy. Tôi phải nhanh chóng làm xong, không hề nghi ngờ lý do hài hước này của tôi, mà chỉ dặn dò tôi nhanh chóng quay lại. Đừng ở trong nhà vệ sinh quá lâu. Sau khi Thục Phân nói xong, quay người bỏ đi. Nhưng khi cô ấy rời đi, tôi thấy đôi chân của cô ấy. Trên đó đầy rẫy là những đốm màu đỏ sẫm và xám đen, phủ kín từng tấc da thịt. Đầu óc tôi lập tức nổ tung. Là mất trí, nghĩ đến đây tôi không dám trì hoãn một chút nào. Nhanh chóng khóa cửa lại. Lúc này tôi tuyệt vọng dựa vào ban công. Ký túc xá của chúng tôi 5 người đều đã bị nhập hồn. Thái Thanh và Thục Phân cũng không phải người sống nữa. Vậy còn Lý Tĩnh thì sao? Cô ấy giờ vẫn còn sống không? Ban công im lìm tĩnh mịch. Tôi ngồi co ro dưới đất, run rẩy. Chỉ trong một giây, điện thoại lại vang lên. Là tin nhắn của đại sư. Quên chưa nói với bạn. Người muốn hy sinh cả ký túc xá của các bạn. Chắc chắn không phải là Thanh Thanh. Thanh Thanh chỉ là người thi hành. Người thực sự điều khiển tất cả. Chắc chắn là người còn tỉnh táo trong ký túc xá của các bạn. Cái gì? Thanh Thanh? Không phải sao? Tôi ngớ người. Cả người như bị dội một xô nước lạnh vào mặt. Toàn thân lạnh toát. Sau đó tôi bắt đầu nhớ lại những gì đã xảy ra trong 2 ngày qua. Thanh Thanh đã bị nhập hồn. Chỉ biết là khi gõ mọ với Thục Phân. Cả người cậu ấy đều phủ đầy vết đá. Rõ ràng đã chết rồi. Về Thái Thanh, cậu ấy luôn ở gần Thanh Thanh. Giờ Thanh Thanh có vấn đề, chắc chắn Thái Thanh cũng có vấn đề. Nhưng cậu ấy có tỉnh táo hay không tôi không biết. Cuối cùng là Lý Tĩnh. Giờ cô ấy không biết có tỉnh táo hay không. Nhưng theo tôi hiểu về Lý Tĩnh, thì người chủ mưu này chắc chắn không phải là cô ấy. Nghi vấn lớn nhất vẫn là Thái Thanh. Khi tôi đang suy nghĩ mông lung, cửa ban công đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Tôi giật mình, tim suýt nhảy ra khỏi cổ họng. Vội vàng mở WeChat gửi tin nhắn hỏi đại sư còn không. Có người gõ cửa ban công. Tôi phải làm sao? Hiện tại bạn chỉ có thể chờ ở ban công. Tôi đã đi vòng quanh ký túc xá của các bạn. Nhiều vòng rồi. Tường quỷ này quá dày. Thêm nữa, Thanh Thanh không ngừng gõ mõ và tăng cường. Tôi một lúc cũng không cảm nhận được vị trí của bạn. Bạn cố gắng kiên nhẫn. Tôi sẽ cố gắng nhanh chóng tìm bạn. Nhớ xem bạn đang làm gì ở trong đó. Là tiếng của Lý Tĩnh. Mình ở đây một mình thật sự hơi sợ. Nếu Lý Tĩnh đến, thì có người bầu bạn với mình cũng tốt. Khi tôi chuẩn bị đứng dậy mở cửa cho Lý Tĩnh, điện thoại lại vang lên. Tôi nhìn qua, là tin nhắn từ đại sư. Trên ban công, họ không thể làm gì được bạn. Bạn yên tâm, có thể mở cửa cho họ. Chỉ cần bạn không rời khỏi ban công. Đây là nơi gần cánh cửa sinh tử nhất. Đọc xong tin nhắn của đại sư, tôi lập tức cảm thấy tự tin hơn. Sau đó tôi đi thẳng về phía cửa. Mở cửa ban công ra. Lý Tĩnh, bạn đang làm gì thế? Sao lâu vậy mới mở cửa? Tôi suýt nữa đã tiểu ướt quần rồi. Tôi cảm thấy ngại. Vội vàng tìm lý do nói. Hôm qua ăn lẩu quá cay, giờ bụng vẫn đau. Mãi không đỡ. Lý Tĩnh lo lắng, nhìn tôi với ánh mắt lo âu. Có nghiêm trọng không? Đi thôi, tôi dẫn bạn đi bệnh viện kiểm tra. Đừng để bị viêm dạ dày cấp tính. Nghe thấy sẽ đưa tôi đi bệnh viện. Tôi cười khổ rồi nói không cần đâu. Thực ra bụng tôi cũng không đau lắm. Với lại, tôi đã 1 tuần chưa giặt quần áo. Phải giặt quần áo thôi. Nếu không tuần sau chẳng có gì để mặc. À, bạn không phải đi vệ sinh à? Đi nhanh đi. Trong khi chúng tôi nói chuyện, không biết từ lúc nào Thái Thanh đã đi đến. Lý Tĩnh, bạn đang làm gì ở đây? Mọi người sao lại ở ban công thế? Tôi ấp úng trả lời tôi đang giặt quần áo. Lý Tĩnh nói cô ấy chuẩn bị đi vệ sinh. Thế à, tôi cũng đến để đi vệ sinh. Lý Tĩnh, bạn không phải đi sao? Đi nhanh đi. Tôi sẽ đợi. Lúc này tôi hình như không còn cảm giác buồn tiểu nữa. Thái Thanh, bạn đi trước đi. Nói rồi, Lý Tĩnh quay lại ký túc xá. Sau khi Lý Tĩnh đi rồi, Thái Thanh nhìn chằm chằm vào tôi. Nhìn tôi mà rợn cả tóc gáy. Tôi nhỏ giọng nói với Thái Thanh. Bạn không phải đi vệ sinh sao? Tôi hình như cũng không buồn tiểu nữa. À, bạn giặt xong quần áo thì nhanh chóng quay về phòng đi. Ngoài trời lạnh. Đừng cảm lạnh. Thái Thanh đi rồi.
Tôi lại tiếp tục khóa cửa chặt lại. Sau đó tôi lấy điện thoại ra, gửi một tin nhắn cho đại sư. Đại sư, bạn tìm thấy cửa vào chưa? Tôi đã ở ban công gần 1 tiếng rồi. Liệu họ có nghi ngờ tôi không? Dưới đây, tôi có thể không vào từ ban công để giúp bạn được rồi. Bức tường quỷ này khí âm quá nặng. Tôi hoàn toàn không thể tìm thấy cửa vào. Vậy tôi phải làm sao? Chỉ có thể ở lại trên ban công sao? Ban công chỉ có thể tạm thời bảo vệ bạn. Một khi nghi thức hy sinh kết thúc, bạn sẽ không an toàn ở đâu cả. Vậy đại sư, ý của bạn là tôi chắc chắn sẽ chết phải không? Đừng vội, vẫn còn cơ hội. Tôi vừa xem qua. Cách duy nhất có thể tìm ra điểm đột phá là hành lang ngoài ký túc xá. Nhưng điều này cần bạn phải đi qua ký túc xá. Đại sư, không phải nói vào ký túc xá là đi vào đường chết rồi sao? Giờ vào ký túc xá đúng là không thể sống rồi. Vì nghi thức hy sinh đã bắt đầu. Nhưng bạn đừng quên, bạn còn một lá bùa bảo mạng. Chỉ cần bạn có lá bùa này trên người, có thể bảo vệ mạng sống của bạn. Tôi đang ở bên ngoài chờ đợi bạn. Ngoài ra, khi bạn ra ngoài, cần phải mang theo cái mõ gỗ. Chỉ có cái mõ gỗ ra ngoài tiếp xúc với khí sống, chúng tôi mới có thể phá giải được bẫy và các di chứng. Bạn bảo tôi lấy cái mõ gỗ. Cái mõ gỗ đó luôn ở trong tay Thanh Thanh mà. Tôi làm sao lấy được? Cứ trực tiếp cướp lấy nó đi. Tôi nghe thấy mà chỉ biết lắc đầu. Đại sư thật sự không còn cách nào khác sao? Đúng. Chỉ có cách này thôi. Nếu bạn làm theo lời tôi nói, có thể còn một cơ hội sống. Nếu không làm, chắc chắn sẽ chết. Nói xong với đại sư, tôi để điện thoại xuống, nhìn về phía cửa ban công, trong lòng tự an ủi. Đừng sợ, ít nhất tôi còn có một lá bùa bảo mạng.